Tôi là ai? Tại sao tôi ở đây? Ý thức là gì? Những hạn chế của sáng tạo này là gì? Tại sao chúng ta không thể nhận thức được những hạn chế này? Tại sao ý thức lại mang theo bản ngã? Và tại sao chúng ta tồn tại ngay từ đầu? Đây là những câu hỏi tâm linh tối thượng, hai ảo tưởng ngăn cản chúng ta trải nghiệm câu trả lời. Một bên ngoài và một bên trong. Ảo tưởng bên ngoài là vũ trụ mà chúng ta nhận thức xung quanh mình. Ảo tưởng bên trong là tâm trí. Khi chúng ta cố gắng hiểu ảo tưởng bên ngoài, từ góc nhìn cổ điển, mọi thứ dường như có trật tự và được chi phối bởi các quy luật, có thể dự đoán được. Nhưng khi chúng ta đi sâu hơn vào thế giới lượng tử, chúng ta gặp phải sự hỗn loạn. Các quy tắc của vật lý cổ điển không còn áp dụng được nữa. Mọi thứ trở thành vấn đề xác suất. Chúng ta vẫn không hiểu tại sao những quy luật tương tự hiệu quả trong thế giới cổ điển lại thất bại trong thế giới lượng tử. Ảo tưởng bên trong tâm trí hoạt động theo cách ngược lại. Ban đầu, nó có vẻ hỗn loạn và ngẫu nhiên, nhưng khi chúng ta đi sâu hơn, chúng ta bắt đầu tìm thấy sự bình yên và sự sáng suốt thiêng liêng. Tâm trí là một ảo tưởng, nhưng nó cho chúng ta trải nghiệm cuộc sống. Nó tạo ra sự mất cân bằng bên trong chúng ta, điều khiển sự tồn tại của chúng ta. Khi chúng ta đạt đến trạng thái vô niệm, ta có thể cảm thấy như một tảng đá tĩnh lặng và vô hồn. Mặc dù tâm trí mang lại sự sống cho chúng ta, tôi khuyến khích bạn hãy tìm kiếm sự giác ngộ để thoát khỏi ảo tưởng và trải nghiệm bản ngã đích thực của mình. Đây là một cơ hội mà chúng ta không nên bỏ lỡ, một cơ hội hiếm có để thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử. Vì hai ảo tưởng này, chúng ta không thể nghĩ xa hơn cuộc sống này. Nhưng chúng ta phải nhớ rằng, tạo vật này có những giới hạn. Nếu chúng ta bỏ lỡ cơ hội này, chúng ta có thể vẫn bị mắc kẹt trong vòng luân hồi. Chỉ thông qua tâm linh, chúng ta mới có thể vượt qua những giới hạn này. Bên cạnh những mục tiêu vật chất, chúng ta phải có một mục tiêu tâm linh, và mục tiêu đó nên là sự giác ngộ. Nếu mục tiêu tâm linh của bạn không phải là sự giác ngộ, thì bạn vẫn chưa đi trên con đường tâm linh đích thực. Bạn có biết hành trình tâm linh thực sự của mình bắt đầu khi nào không? Nó bắt đầu sau khi bạn giác ngộ, sau khi bạn đã trải nghiệm được con người thật của mình. Mọi thứ trước đó, dù chân thành đến đâu, cũng chỉ đơn giản là sự chuẩn bị. Cũng giống như trường mầm non chuẩn bị cho trẻ em học tập thực sự, các bài thực hành tiền giác ngộ của bạn chuẩn bị cho bạn hành trình, nhưng chúng không phải là hành trình thực sự. Mục tiêu tâm linh ban đầu của chúng ta nên là sự giác ngộ. Và sau đó, hành trình thực sự mới bắt đầu, một con đường dài và sâu sắc vẫn còn ở phía trước. Tôi có thể tự tin nói rằng chúng ta vẫn còn nhiều điều phải học về tâm trí. Chúng ta chỉ mới bắt đầu khám phá câu trả lời cho vô vàn câu hỏi xoay quanh nó. Trong cuốn sách này, tôi muốn chia sẻ cách một người giác ngộ hiểu những câu hỏi sau. Giác ngộ là gì? Giác ngộ liên hệ với tâm trí như thế nào? Tâm trí thực sự là gì? Chúng ta trải nghiệm những suy nghĩ và giấc mơ như thế nào? Tại sao chúng ta gặp phải những suy nghĩ tiêu cực và áp đảo? Làm thế nào chúng ta có thể kìm nén tâm trí? Sự bình an nội tâm ảnh hưởng đến suy nghĩ của chúng ta như thế nào? Những sức mạnh tâm linh nào định hình tâm trí? Những năng lượng tâm linh nào ảnh hưởng đến tâm trạng của chúng ta? Tâm trí hiện tại là gì? Các loại suy nghĩ khác nhau là gì? Phương pháp thực hành tâm linh nào là tốt nhất và duy nhất có thể dẫn chúng ta đến sự giác ngộ? Thân chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình đang mời các bạn đón nghe tập 3 vào video podcast kế tiếp này với chủ đề tâm trí đang ngăn cản chúng ta đạt được sự giác ngộ như thế nào? Bài đọc tập 3 này gồm có chương 6, tất cả chỉ nhằm mục đích tham khảo. Mời các bạn tiếp tục đón nghe tập 3 này nhé. Daily Life Podcast, Anthony L. Tập 3, sự giác ngộ tâm linh, sức mạnh của tâm. Chương 6, sức mạnh của tâm là gì? Tâm là một ảo tưởng, và ảo tưởng này mạnh mẽ đến mức ngăn cản chúng ta đạt được mục tiêu cuối cùng. Nó thậm chí không cho phép chúng ta suy nghĩ về ý thức và những hạn chế của nó. Thay vào đó, nó chỉ hướng sự tập trung của chúng ta vào những thành tựu vật chất, vốn chỉ mang lại sự thỏa mãn hoặc hạnh phúc tạm thời. Ngay cả khi ai đó cố gắng nói với chúng ta sự thật, chúng ta thường không tin và thậm chí có thể chế giễu. Đó là sức mạnh của tâm trí, nó khiến chúng ta tin rằng mình sẽ ở lại mãi mãi trong thân xác này. Giác ngộ không gì khác ngoài trạng thái vô niệm. Một khi đạt đến trạng thái này, chúng ta nhận ra rằng ý thức và thân xác là hai thứ tách biệt. Cho đến khi đạt đến trạng thái vô niệm, chúng ta không thể thực sự hiểu mình là ai. Do ảo tưởng, chúng ta không thể hiểu được điều này cho đến khi đạt đến trạng thái giác ngộ. Khi cố gắng hiểu tâm trí,
mỗi người hiểu nó theo những cách khác nhau. Mặc dù tâm trí là một ảo ảnh, chúng ta có thể hiểu được nó sau khi đạt đến trạng thái vô tâm. Một khi đạt đến trạng thái vô tâm, chúng ta sẽ hiểu được cách tâm trí được tạo ra bên trong chúng ta, tâm trí hiện tại là gì, tâm trí hoàn hảo là gì, và các loại suy nghĩ khác nhau là gì. Có một khái niệm trong thế giới phần mềm máy tính được gọi là liên kết chặt chẽ, và theo một cách nào đó, chúng ta cũng liên kết chặt chẽ tương tự bên trong chính mình, cả các yếu tố vật lý và phi vật lý đều tham gia vào quá trình tạo ra tâm trí. Tôi biết bạn khó tin vào những sự thật tôi chia sẻ trong cuốn sách này, nhưng tôi thực sự khuyên bạn nên nghe hết. Tôi tin chắc rằng cuốn sách này sẽ giúp ích cho bạn ở bất kỳ giai đoạn nào khi bạn thắc mắc về sự tồn tại của mình và bản chất của sự sáng tạo này. Chúng ta có hai trạng thái, ý thức và vô thức, nhưng tâm trí không có những trạng thái riêng biệt. Tâm trí là phi vật chất, và chúng ta không có các loại tâm trí khác nhau như ý thức, tiềm thức và vô thức. Những sự phân biệt này chỉ là sản phẩm của quá trình phân tích của chúng ta. Khi đạt đến trạng thái vô niệm, chúng ta nhận ra rằng những trạng thái này liên quan đến ý thức. Tâm trí đơn giản là những suy nghĩ và giấc mơ của chúng ta. Tâm trí có thể ảnh hưởng đến trạng thái ý thức của chúng ta. Điều này có nghĩa là tâm trí ảnh hưởng đến mức độ ý thức của chúng ta. Nếu chúng ta ý thức 100%, chúng ta có 0% ý thức. Nếu chúng ta ý thức 50%, chúng ta có 50% ý thức. Nếu chúng ta ý thức 1%, chúng ta có 99% ý thức. Chúng ta không cần phải ý thức 100% mọi lúc. Khi học hoặc làm điều gì đó lần đầu tiên, chúng ta có thể cần phải ý thức hoàn toàn ý thức 100%. Tuy nhiên, một khi đã học được, chúng ta có thể hoạt động với mức độ ý thức thấp hơn. Ví dụ, khi mới học lái xe, chúng ta ý thức và tập trung 100%. Sau nhiều năm lái xe, chúng ta không cần phải ở cùng mức độ nhận thức đó. Đôi khi, chúng ta thậm chí còn tự hỏi làm thế nào mình về nhà sau khi lái xe, hiểu rằng một số người có thể sợ nhắm mắt và nhớ lại những suy nghĩ và giấc mơ của họ. Họ có thể sợ rằng một số suy nghĩ đó sẽ làm phiền họ, hoặc họ có thể sợ phản ứng của mình trước những suy nghĩ đó. Nhưng chúng ta cần hiểu một điều, nếu có vấn đề liên quan đến tâm trí, chúng ta cần tự mình giải quyết. Người khác chỉ có thể hướng dẫn chúng ta sửa chữa nó. Vì tâm trí là phi vật chất, nó là trải nghiệm bên trong của chúng ta, và không ai khác có thể sửa chữa nó nếu không có sự giúp đỡ của chúng ta. Nếu bạn không nhớ bất kỳ suy nghĩ hay giấc mơ nào trong 24 giờ qua, hãy kéo dài thêm 24 giờ nữa, và cuối cùng là một tuần. Nếu bạn vẫn không thể nhớ lại bất cứ điều gì trong tuần qua, thì có lẽ bạn đang có một tâm trí bình yên, một tâm trí tự tại. Nếu bạn nhớ bất kỳ suy nghĩ nào từ giờ phút gần nhất, bạn có thể chọn cách lờ chúng đi. Tâm trí hoàn hảo là gì? Đến lúc này, bạn đã hiểu cách một người giác ngộ trải nghiệm tâm trí. Tâm trí đơn giản là những suy nghĩ và giấc mơ, nó là một phản ứng liên tục với đầu vào giác quan, cảm xúc và ký ức. Chúng ta buộc phải phản ứng với những thông tin này thông qua hai yếu tố tâm linh, một là hơi thở, và hai là con mắt thứ ba. Chúng ta phải phản ứng với những thông tin này, vì chúng ta không thể kiểm soát quá trình đó. Chúng ta không thể ngừng suy nghĩ và mơ mộng cho đến khi đạt đến trạng thái vô niệm. Mỗi hơi thở buộc chúng ta phải phản ứng với thông tin giác quan, thúc đẩy chúng ta sử dụng trí nhớ, hoặc khơi gợi cảm xúc. Ngoài ra, một người giác ngộ hiểu rằng mọi thứ vượt ra ngoài suy nghĩ và mơ mộng, mọi thứ mà chúng ta hiện đang gọi là tâm trí, đều thuộc về ý thức. Mặc dù chúng ta buộc phải phản ứng với thông tin này bằng mỗi hơi thở, nhưng quá trình này vẫn có một lợi ích, khả năng quên lãng. Chúng ta quên đi những suy nghĩ và mơ mộng của mình sau vài phút. Khi đó, câu hỏi được đặt ra, tại sao chúng ta lại có những suy nghĩ và mơ mộng nếu chúng ta có thể quên chúng? Tâm trí là một điều tuyệt vời khi chúng ta có thể quên đi những suy nghĩ và mơ mộng của mình, nếu không, nó sẽ là thứ xấu xí nhất trên đời. Sau vài phút, chúng ta sẽ không còn nhớ bất kỳ suy nghĩ và mơ mộng nào của mình nữa. Mỗi suy nghĩ giống như một bức ảnh. Với nhiều bức ảnh, chúng ta tạo ra một bộ phim chiếu trong đầu. Chúng ta phản ứng với bộ phim mình xem, và có thể trải nghiệm niềm vui hoặc nỗi buồn. Đó chính là cuộc sống. Tâm trí chính là cuộc sống khi chúng ta có thể quên đi những suy nghĩ và giấc mơ. Nếu không, đó sẽ là địa ngục. Ngày nay, chúng ta có rất nhiều màn hình chi phối cuộc sống, chẳng hạn như điện thoại thông minh, TV, máy tính và máy tính xách tay. Tôi biết nhiều người xem màn hình hơn 16 tiếng mỗi ngày. Đối với họ, đó chính là cuộc sống.
Không có sự khác biệt nào giữa tâm trí và vô số màn hình mà chúng ta tương tác ngày nay. Cả hai đều khiến chúng ta quên mất mình là ai và khiến chúng ta sống như một phản ứng với các kích thích bên ngoài. Trong trạng thái vô tâm, chúng ta sống như những tảng đá. Sự giác ngộ chỉ dành cho những ai tìm kiếm trạng thái vô tâm và những giai đoạn tâm linh cao hơn, chứ không dành cho những ai muốn quên đi bản thân và chỉ đơn giản là sống cuộc sống của mình. Nếu chúng ta có những suy nghĩ hoặc giấc mơ không thể nào quên, thì chúng ta không có một tâm trí hoàn hảo. Chúng ta cần đo lường phản ứng của mình đối với những suy nghĩ hoặc giấc mơ đó. Nếu phản ứng của chúng ta trước những suy nghĩ khó quên nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, nghĩa là nếu chúng ta có thể phớt lờ những suy nghĩ đó, buông bỏ phản ứng của mình với chúng, hoặc kiểm soát phản ứng mà không gây đau khổ cho cơ thể, và nếu những suy nghĩ đó không làm phiền chúng ta hoặc nếu phản ứng của chúng ta với chúng không gây hại cho bản thân hoặc người khác, thì chúng ta đang kiểm soát tốt bản thân. Trong suốt cuộc đời, chúng ta liên tục học được một điều, phản ứng cấp độ 2, nghĩa là cách chúng ta phản ứng với những suy nghĩ của mình. Khi còn nhỏ, chúng ta thường làm nhiều điều nghịch ngợm để đáp lại những suy nghĩ của mình. Chúng ta cố gắng thực hiện những suy nghĩ đó, và cha mẹ, giáo viên hoặc người lớn tuổi nói với chúng ta rằng hành vi này là không tốt. Họ dạy chúng ta cách cư xử, và hành vi học được đó trở thành phản ứng cấp độ 2 của chúng ta. Một số người học được điều này thông qua giáo lý, trong khi những người khác học được thông qua trải nghiệm cá nhân. Chúng ta luôn cần đo lường phản ứng của mình trước những suy nghĩ, đảm bảo rằng nó nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, và chúng ta phải đảm bảo rằng phản ứng của mình không gây hại cho bản thân hoặc người khác. Phản ứng cấp độ 1 phụ thuộc vào môi trường bên trong của chúng ta, chẳng hạn như sự bình yên nội tâm. Tuy nhiên, cấp độ phản ứng thứ hai được hình thành bởi những gì chúng ta học được từ cha mẹ, thầy cô hoặc kinh nghiệm sống. Những ảnh hưởng này định hình phản ứng của chúng ta với những suy nghĩ, và phản ứng đó chính là hành vi. Nếu bạn nhớ bất kỳ suy nghĩ hoặc giấc mơ nào trong tuần qua, hãy viết từng suy nghĩ ra giấy và tiếp tục cho đến khi bạn ghi lại tất cả. Bây giờ, hãy phân tích từng suy nghĩ, đó là loại suy nghĩ nào? Đó là phản ứng với thông tin giác quan, ký ức, cảm xúc, nỗi sợ hãi hay lo lắng. Hãy làm điều này với mỗi suy nghĩ hoặc giấc mơ bạn đã viết ra. Những suy nghĩ khác nhau là gì? Chúng ta có thể chia suy nghĩ thành các loại khác nhau dựa trên điểm kích hoạt của chúng. Loại thứ nhất là suy nghĩ đầu vào cảm giác, loại thứ hai là suy nghĩ đầu vào trí nhớ, loại thứ ba là suy nghĩ dựa trên nỗi sợ hãi, loại thứ tư là suy nghĩ dựa trên lo lắng, và loại thứ năm là suy nghĩ được kích hoạt bởi những cảm xúc khác. Suy nghĩ đầu vào cảm giác, chúng ta có 5 giác quan chính, thị giác, khứu giác, xúc giác, vị giác và thính giác. Các giác quan này phát hiện các kích thích từ môi trường, và các tế bào thụ thể bên trong chúng chuyển đổi chúng thành các tín hiệu điện và hóa học, sau đó chuyển qua các dây thần kinh chuyên biệt đến các vùng khác nhau của não. Mục đích của tôi ở đây không phải là giải thích cách thức hoạt động của các giác quan. Có rất nhiều chuyên gia nghiên cứu từng khía cạnh của hệ thống cảm giác, cách thức hoạt động, cách thức chuyển đổi thông tin và cách chẩn đoán và điều trị các vấn đề trong quá trình này. Nếu có điều gì đó không hoạt động bình thường, chúng ta sẽ tìm đến các chuyên gia này để khắc phục. Điều tôi muốn tập trung vào là, khi thông tin đến não, ai sẽ hiểu được nó? Ai phản hồi lại thông tin đó? Phản hồi được tạo ra như thế nào? Và chúng ta trải nghiệm phản hồi đó như thế nào? Điều gì xảy ra sau đó? Đây là những câu hỏi tôi muốn khám phá. Bởi vì, mặc dù chúng ta đã đi một chặng đường dài trong việc hiểu cách thức hoạt động của các hệ thống cảm giác và cách chúng truyền dữ liệu đến não, nhưng những câu hỏi sâu sắc hơn này vẫn còn là một bí ẩn. Tôi biết rằng các nhà khoa học cũng đang nghiên cứu những câu hỏi này. Nhưng thách thức nằm ở ảo tưởng, tức là, chúng ta không thể khám phá ra con người thật của mình chỉ bằng các công cụ vật chất. Để trải nghiệm nó, chúng ta cần kỹ thuật tâm linh phù hợp, bởi vì tâm trí được tạo thành từ cả thành phần vật chất và phi vật chất. Tôi viết cuốn sách này để khám phá những yếu tố vật chất và phi vật chất đó, cũng như những kỹ thuật chúng ta có thể sử dụng để trải nghiệm chúng. Sau khi quyết định viết một cuốn sách khác, tôi bắt đầu xem các video trên YouTube về ý thức để theo kịp các cuộc thảo luận hiện tại. Tôi chưa bao giờ đọc bất cứ điều gì về tâm trí trước đây, bất kỳ kiến thức nào tôi có đều đến từ những trải nghiệm tâm linh của chính tôi. Những video tôi xem thật hấp dẫn, tôi thấy các triết gia và nhà khoa học suy nghĩ sâu sắc như thế nào về ý thức. Trong nhiều video này, tôi nhận thấy các cuộc thảo luận về vấn đề khó và vấn đề dễ của ý thức, những thuật ngữ được triết gia David Chalmers giới thiệu. Vấn đề rất khó, khi liên quan đến trải nghiệm chủ quan, tại sao và bằng cách nào, các quá trình vật lý trong não bộ tạo ra những trải nghiệm cá nhân, ở ngôi thứ nhất, thường được gọi là qualia.
Những vấn đề dễ tập trung vào cách não bộ xử lý thông tin cảm giác, tích hợp chúng và tạo ra hành vi phản ứng. Đối với một người giác ngộ, vấn đề khó trở nên dễ dàng, và những vấn đề dễ trở nên khó khăn, đó là một sự đảo ngược. Sau khi giác ngộ, chúng ta nhận ra rằng ý thức tách biệt với cơ thể. Chúng ta trải nghiệm rằng ý thức là thứ sở hữu trải nghiệm chủ quan. Đây là điều chúng ta gọi là giác ngộ, nhưng sau khi nhận ra điều này, một thách thức khác nảy sinh, hiểu cách ý thức có thể tích hợp với vật chất, giải thích các tín hiệu điện và hóa học, và phản ứng với chúng. Điều đó trở thành một bí ẩn thực sự. Hãy tưởng tượng điều này, mỗi ngày, bạn đi bộ từ nhà đến văn phòng dọc theo một trong những con đường đông đúc nhất, hai bên là các nhà hàng và cửa hàng. Có những ngày, bạn nhận thấy mọi thứ một cách sống động đến từng chi tiết, những người ra vào nhà hàng, những cuộc trò chuyện, sự nhộn nhịp của đường phố. Bạn chào hỏi mọi người, bạn mỉm cười, bạn nói chuyện, bạn đang ở trong trạng thái ý thức 100%. Nhưng một ngày khác, bạn lại đi trên cùng một con đường và về đến nhà chỉ để tự hỏi, làm sao mình lại đến đây được? Bạn chẳng nhớ gì cả, mặc dù bạn đã tuân thủ mọi quy tắc, bạn dừng lại ở đèn tín hiệu, thậm chí còn va vào ai đó và xin lỗi. Nhưng chẳng có gì động lại trong bạn, điều đó có nghĩa là bạn đã về nhà với chỉ 1% ý thức. Làm sao điều đó có thể xảy ra? Đôi khi chúng ta hoàn toàn tỉnh táo, đôi khi lại gần như không nhận thức được. Điều gì ảnh hưởng đến sự thay đổi ý thức này? Tôi đã đề cập rằng tâm trí ảnh hưởng đến ý thức, và khi nói đến tâm trí, tôi muốn nói đến những suy nghĩ và giấc mơ của chúng ta. Chúng ta luôn mang theo những suy nghĩ bên mình. Đôi khi, trước khi rời khỏi văn phòng, chúng ta đã chìm đắm trong một suy nghĩ cảm xúc. Suy nghĩ bị chi phối bởi cảm xúc đó cứ tiếp diễn khi chúng ta bước đi, làm giảm nhận thức của chúng ta về môi trường xung quanh. Bạn có thể nhìn thấy một người quen và chỉ gật đầu thay vì nói. Bạn thậm chí có thể nhìn thấy một vật thể, liên tưởng nó với nỗi sợ hãi hoặc một ký ức tiêu cực, nhưng không phản ứng lại một cách có ý thức vì tâm trí bạn đang ở nơi khác. Những suy nghĩ bị chi phối bởi cảm xúc này ảnh hưởng đến cách chúng ta phản ứng với các đầu vào giác quan. Đó là lý do tại sao phản ứng của chúng ta với cùng một kích thích không phải lúc nào cũng giống nhau. Khi còn trẻ, chúng ta có thể phải chịu đựng nhiều hơn từ những phản ứng này. Chúng ta thường gắn nỗi sợ hãi hoặc lo lắng vào các vật thể xung quanh, biến những thứ trung tính thành nguồn gốc của sự lo lắng. Những suy nghĩ tiêu cực này có thể trở nên có hại theo thời gian cho chính chúng ta và những người xung quanh. Tuy nhiên, tuổi tác là một trong những liều thuốc tốt nhất. Chúng ta không còn là chính mình ở tuổi 10, 15 hay 20. Khi lớn lên, chúng ta học cách phản ứng chu đáo hơn với các tác động giác quan. Vấn đề thực sự nảy sinh khi chúng ta tiếp tục gắn nỗi sợ hãi vào các vật thể và tiếp tục lo lắng về những suy nghĩ đó sau khi chúng xuất hiện. Suy nghĩ đầu vào trí nhớ. Suy nghĩ đầu vào trí nhớ đóng một vai trò quan trọng trong sự đau khổ về tinh thần của chúng ta, đặc biệt là ở tuổi trung niên hoặc cao tuổi. Trong những năm đầu đời, chúng ta có xu hướng chịu đựng nhiều hơn các suy nghĩ đầu vào giác quan, suy nghĩ dựa trên nỗi sợ hãi hoặc suy nghĩ liên quan đến lo lắng. Tuy nhiên, khi chúng ta già đi, suy nghĩ đầu vào trí nhớ trở nên chiếm ưu thế hơn trong việc gây ra đau khổ về tinh thần. Đặc biệt khi chúng ta đang ở giai đoạn tồi tệ nhất của cuộc đời, khi chúng ta cảm thấy mình đã thất bại hoặc không hài lòng với hoàn cảnh của mình, chúng ta có xu hướng rơi vào vòng lặp của những suy nghĩ dựa trên ký ức, thường được gọi là suy nghĩ quá mức hoặc suy ngẫm. Sau nỗi sợ hãi, ký ức là một công cụ sinh tồn thiết yếu khác. Bất cứ khi nào chúng ta trải qua một tác động cảm giác hoặc cảm xúc và chúng ta đang ở trạng thái ý thức cao độ, tức là không bị bận tâm bởi những cảm xúc khác, ngay trong hơi thở tiếp theo, chúng ta sẽ tự động kiểm tra trí nhớ của mình để tìm bất kỳ thông tin liên quan nào. Vì trí nhớ gắn liền với sự sinh tồn, thông tin tiêu cực có xu hướng được lưu trữ dễ dàng hơn. Vì vậy, khi chúng ta truy cập vào trí nhớ, thường là nội dung tiêu cực sẽ xuất hiện đầu tiên, điều này có thể tạo ra sự khó chịu trong chúng ta. Ví dụ, hãy tưởng tượng bạn có một cuộc họp quan trọng vào ngày mai, nơi bạn hy vọng sẽ gây ấn tượng với đồng nghiệp và sếp. Sau cuộc họp, bạn suy ngẫm về hiệu suất của mình. Bất kỳ sai lầm nào bạn đã mắc phải, đặc biệt là nếu bạn coi trọng chúng hơn, đều được lưu trữ trong trí nhớ của bạn. Sau đó, khi bạn đọc về các cuộc họp hoặc gặp phải một tình huống tương tự, tâm trí bạn có thể tự động gợi lại trải nghiệm đó. Điều này xảy ra bởi vì não bộ ưu tiên những ký ức tiêu cực để sinh tồn, khiến bạn nhớ lại những mối đe dọa hoặc thất bại tiềm ẩn trước. Trí nhớ đóng vai trò như một cầu nối giữa đầu vào cảm giác và suy nghĩ cảm xúc. Tiếp tục với một ví dụ khác, hãy tưởng tượng bạn đang đi giữa một con đường đông đúc.
Phản ứng của bạn với đầu vào cảm giác đó phụ thuộc vào trạng thái cảm xúc và mức độ ý thức của bạn. Nếu bạn có ý thức cao và không bị phân tâm bởi những cảm xúc khác, bạn sẽ tự động truy cập vào trí nhớ để diễn giải đầu vào cảm giác và hình thành một dòng suy nghĩ. Dòng suy nghĩ này là thứ mà chúng ta thường gọi là bộ phim nội tâm. Bộ phim nội tâm này có thể được kích hoạt bởi đầu vào cảm giác, đầu vào ký ức hoặc đầu vào cảm xúc, tùy thuộc vào nơi chúng ta tập trung sự chú ý. Nếu một ký ức tiêu cực được kích hoạt bởi một đầu vào cảm giác, và bạn không thích những gì mình nhớ lại, bạn có thể bắt đầu lo lắng và rơi vào một kiểu suy nghĩ tiêu cực sâu sắc hơn. Mặt khác, nếu ký ức đó là tích cực, bạn có thể tiếp tục theo dòng suy nghĩ đó cho đến khi nó cuối cùng dẫn đến một liên tưởng tiêu cực, và bạn tách khỏi nó để tìm kiếm một suy nghĩ khác. Nếu bất kỳ cảm xúc nào được tạo ra trong quá trình này, nó có thể tạo ra dòng suy nghĩ riêng của nó. Nếu không, tâm trí bạn sẽ chuyển sang một đầu vào cảm giác, ký ức hoặc cảm xúc khác. Trong tương lai, tôi tin rằng những tiến bộ trong công nghệ có thể cho phép chúng ta đạt đến giai đoạn mà những ký ức hiện có thể bị xóa bỏ một cách có chọn lọc và thay thế bằng những ký ức mới. Suy nghĩ về nỗi sợ hãi, chúng ta không sinh ra đã có nỗi sợ hãi, chúng ta phát triển nó trong suốt cuộc đời. Nỗi sợ hãi là một công cụ chính để sinh tồn. Chúng ta có thể xây dựng nỗi sợ hãi đối với bất kỳ vật thể, địa điểm, người hoặc bất cứ thứ gì khác, nghĩa là chúng ta gắn nỗi sợ hãi với một thực thể cụ thể. Khi chúng ta gặp phải thực thể đó, những suy nghĩ liên quan đến nỗi sợ hãi của chúng ta sẽ được kích hoạt. Cách chúng ta phản ứng với những suy nghĩ đó phụ thuộc vào sự trưởng thành của bản thân và mức độ chúng ta đã thực hành đối phó với chúng. Hãy lấy ví dụ về một bài thuyết trình tại văn phòng của bạn. Bạn đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, nhưng cuối cùng, bạn lại không thể hiện tốt như mong đợi. Bạn nhận thấy sếp và những người tham dự không hoàn toàn hài lòng với nỗ lực của mình. Nhìn thấy phản ứng của họ, bạn bắt đầu tự trách mình và trở nên giận dữ với chính mình. Sau giờ làm việc, trên đường về nhà, bạn đi ngang qua một tờ rơi nhàu nát trên vỉa hè với dòng chữ "Thất bại không phải là một lựa chọn", được in đậm và phản ứng tiêu cực với nó. Điều này có nghĩa là một suy nghĩ tiêu cực đã gắn liền với vật thể đó. Thay vì phớt lờ suy nghĩ đó, bạn đã chú ý đến nó và tự hỏi tại sao nó lại xuất hiện. Mặc dù đây là một ví dụ đơn giản, nhưng vật thể mang theo sự gắn bó tiêu cực có thể là bất cứ thứ gì, từ một vật dụng hàng ngày đến một thứ gì đó mang tính biểu tượng sâu sắc hoặc thậm chí là thiêng liêng. Chỉ vài bước sau, bạn lại rơi vào những cảm xúc tương tự gắn liền với bài thuyết trình. Bạn ở trong trạng thái cảm xúc đó cho đến sáng hôm sau, với tất cả những suy nghĩ xoay quanh việc bạn có thể làm tốt hơn như thế nào hoặc điều gì đã xảy ra sai sót. Bạn thậm chí còn mơ về nó. Sau đó có thể là ngày hôm sau hoặc vài ngày sau đó, khi bạn nhìn thấy cùng một vật thể đó một lần nữa trong trạng thái hoàn toàn tỉnh táo, ký ức đó sẽ được khơi gợi lại. Cách bạn phản ứng với suy nghĩ được ký ức đó khơi gợi sẽ quyết định liệu nó có trở thành mối đe dọa lâu dài hay không. Nếu có, ký ức đó sẽ tiếp tục được khơi gợi bất cứ khi nào bạn nhìn thấy vật thể đó, ngay cả khi bạn không hoàn toàn tỉnh táo. Nỗi sợ hãi luôn xuất hiện trước tiên, dù bạn đang trong trạng thái hoàn toàn tỉnh táo hay một phần, bởi vì đó là một cơ chế sinh tồn. Đó là lý do tại sao nó tiếp tục làm phiền bạn. Những suy nghĩ lo lắng là một cảm xúc, và chúng ta có thể có nhiều loại lo lắng trong cuộc sống. Những lo lắng này có thể liên quan đến tài chính, các mối quan hệ, sức khỏe tâm thần, ngoại hình, hoặc nỗi sợ hãi có thể có vô số nguồn gây ra lo lắng. Khi chúng ta lo lắng, chúng ta thường phát triển sự lo lắng khi tiếp cận sự vật hoặc hoạt động gây ra nỗi lo lắng đó. Để tôi lấy một ví dụ, bạn đang ở trong lớp học. Đột nhiên, bạn bắt đầu nghĩ về bạn gái của mình. Có thể hôm qua đã xảy ra cãi vã, và giờ bạn đang nghĩ về việc cô ấy có thể cư xử như thế nào trong tương lai vì chuyện đó. Bạn lo lắng, bạn đang suy nghĩ, nhưng về mặt thể chất, bạn vẫn đang ở trong lớp học, cơ thể bạn hiện diện, nhưng tâm trí bạn lại ở nơi khác. Điều này xảy ra với tất cả chúng ta, dù chúng ta đang ở trong lớp học, đang lái xe hay đang đi bộ. Cơ thể chúng ta ở một nơi, nhưng tâm trí lại ở một nơi khác. Vậy, khác biệt giữa suy nghĩ thực tế và kiểu tâm trí lang thang này là gì? Khi cơ thể hiện diện nhưng tâm trí thì không? Cả hai có giống nhau không, hay có sự khác biệt nào không? Hai điều này hoàn toàn khác nhau. Tâm trí lang thang thường chỉ là những suy nghĩ bị chi phối bởi cảm xúc lo lắng, sợ hãi hoặc những cảm xúc khác. Cơ thể hiện diện, nhưng tâm trí bị kéo theo bởi cảm xúc của chúng ta. Những suy nghĩ này thường được gọi là suy nghĩ tiềm thức. Nhưng thực ra, không có tiềm thức hay suy nghĩ tiềm thức. Trước tiên, chúng ta cần nhận thức được cảm xúc mà mình đang trải qua.
Một khi chúng ta nhận ra cảm xúc dù là lo lắng, sợ hãi hay điều gì khác, chúng ta có thể bắt đầu hiểu những suy nghĩ nảy sinh từ cảm xúc đó. Khi đổ lỗi cho tiềm thức về những suy nghĩ của mình, chúng ta đã từ bỏ quyền kiểm soát. Nhưng trên thực tế, chúng ta có khả năng tạo ra những trạng thái cảm xúc mới, và thông qua đó, chúng ta có thể thay đổi suy nghĩ của mình. Những suy nghĩ đầu vào cảm xúc khác, cái tôi, sự gắn bó, ham muốn hoặc dục vọng, tức giận, tham lam và ghen tị là một số cảm xúc chính mà chúng ta trải qua. Những cảm xúc này là tự nhiên, và chúng nảy sinh để đáp ứng với các tình huống khác nhau. Cách chúng ta hiểu và phản ứng với những cảm xúc này phụ thuộc vào mức độ trưởng thành của chúng ta và loại hình rèn luyện tinh thần hoặc cảm xúc mà chúng ta đã có trong cuộc sống. Ví dụ, khi ai đó đối xử thiếu tôn trọng hoặc cư xử không đúng mực với chúng ta, bản ngã của chúng ta bị tổn thương. Tùy thuộc vào cách chúng ta phản ứng với tác nhân cảm xúc đó, suy nghĩ và lối suy nghĩ của chúng ta có thể bị ảnh hưởng đáng kể. Tôi đã thấy nhiều người bị mắc kẹt trong cùng một vòng lặp suy nghĩ trong một tuần, thậm chí vài tuần sau khi bản ngã của họ bị tổn thương. Tương tự, những cảm xúc khác cũng nảy sinh để phản ứng với những tình huống cụ thể. Ví dụ, ở tuổi trung niên, khi một người cảm thấy tan vỡ hoặc không thành công trong cuộc sống, và họ về thăm nhà vào dịp lễ, khi gặp bạn bè hoặc người thân có vẻ thành công hơn, thì sự ghen tị có thể tự động nảy sinh. Một lần nữa, cách chúng ta phản ứng với cảm xúc đó quyết định loại suy nghĩ mà chúng ta trải qua, và hành động của chúng ta được định hình bởi những suy nghĩ do cảm xúc thúc đẩy đó. Trong cuộc sống, khoảng 95% suy nghĩ của chúng ta được thúc đẩy bởi cảm xúc. Chỉ khoảng 5% suy nghĩ của chúng ta đến từ đầu vào giác quan hoặc đầu vào trí nhớ trực tiếp. Giờ thì bạn đã biết sự thật về cách những suy nghĩ được tạo ra bên trong chúng ta, các loại suy nghĩ khác nhau, và các khái niệm về phản ứng cấp độ 1 và cấp độ 2. Đôi khi, tất cả những gì chúng ta cần là sự thật. Một khi hiểu được nó, chúng ta có thể bắt đầu tìm ra giải pháp cho các vấn đề của mình. Mọi suy nghĩ của chúng ta đều xuất phát từ đầu vào cảm giác, đầu vào ký ức, đầu vào sợ hãi, đầu vào lo lắng, đầu vào cảm xúc khác, hoặc kết hợp cả hai. Mọi người đều trải qua những suy nghĩ tiêu cực và choáng ngợp do bản chất của phản ứng cấp độ 1. Phản ứng ban đầu này phụ thuộc vào môi trường bên trong của chúng ta. Tuy nhiên, chúng ta cần chú ý nhiều hơn đến phản ứng cấp độ 2, cách chúng ta phản ứng với những suy nghĩ và giấc mơ đó. Khi gặp phải những suy nghĩ khó quên, điều quan trọng là phải đánh giá cách chúng ta phản ứng với chúng. Đây là phản ứng cấp độ 2 của chúng ta. Ví dụ, nếu chúng ta liên tưởng nỗi sợ hãi với một đối tượng cụ thể, chúng ta có xu hướng dành sự chú ý đặc biệt khi gặp phải nó. Sự chú ý đó có thể dẫn đến những suy nghĩ tiêu cực hoặc choáng ngợp. Kết quả là, chúng ta có thể mất kiểm soát phản ứng cấp độ 2 của mình, có khả năng gây khó khăn cho không chỉ bản thân mà còn cho những người xung quanh. Điều tương tự cũng áp dụng cho những suy nghĩ dựa trên lo lắng, có thể gây ra lo lắng khi chúng ta đối mặt với một tình huống liên quan. Đó là lý do tại sao chúng ta cần xác định những điểm kích hoạt đằng sau những suy nghĩ khó quên của mình. Dựa trên phân tích này, chúng ta phải chuẩn bị và thực hành phản ứng cấp độ 2 cách chúng ta muốn phản ứng với những suy nghĩ đó. Chúng ta nên thực hành thiền chánh niệm để buông bỏ những suy nghĩ đó thay vì lo lắng khi chúng xuất hiện. Hay chúng ta nên phát triển một loại phản ứng khác, dù bằng cách nào, chúng ta có thể tìm kiếm sự hỗ trợ từ các chuyên gia để giúp chúng ta định hình và củng cố phản ứng cấp độ 2 của mình. Tập 3, chương 6 này, kết thúc nơi đây. Mời các bạn đón nghe tập cuối vào tuần tới. Thân chào tạm biệt, mình hẹn các bạn vào những video kế tiếp. Daily Life Podcast, Anthony L.